Bạn có bao giờ tự hỏi, tại sao có những người từng hứa sẽ không bao giờ rời bỏ bạn, cuối cùng lại là người quay lưng đầu tiên? Tại sao có những người bạn hết lòng giúp đỡ, nhưng khi bạn cần nhất, họ lại im lặng? Cuộc đời này có rất nhiều điều khó đoán. Chúng ta không biết ngày mai sẽ xảy ra chuyện gì, không biết thành công hay thất bại đến lúc nào. Nhưng tất cả những điều đó vẫn không khó đoán bằng một thứ luôn thay đổi theo thời gian, hoàn cảnh và lợi ích, đó chính là lòng người. Và hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau nói về điều khó hiểu nhất trong cuộc sống, lòng người, thứ có thể khiến ta hạnh phúc, nhưng cũng là điều khiến ta tổn thương sâu sắc nhất. Nếu có ai hỏi rằng trên đời này điều gì khó đoán nhất, nhiều người sẽ nghĩ đến tương lai. Bởi tương lai luôn mờ mịt, chẳng ai biết ngày mai mình sẽ gặp may mắn hay biến cố, thành công hay thất bại. Nhưng càng đi qua nhiều thăng trầm của cuộc sống, chúng ta càng nhận ra rằng tương lai tuy vô định, nhưng vẫn không khó đoán bằng lòng người. Bởi tương lai có thể được thay đổi bằng sự cố gắng, bằng sự chuẩn bị và bằng những lựa chọn đúng đắn. Còn lòng người thì khác. Hôm nay họ có thể yêu thương bạn bằng tất cả sự chân thành, nhưng ngày mai, vì một hiểu lầm, một sự thay đổi trong hoàn cảnh, hoặc đơn giản chỉ vì lợi ích không còn song hành, họ có thể trở nên xa lạ. Lòng người giống như mặt nước, có những lúc phẳng lặng, trong veo, khiến ta tin rằng mình đã hiểu hết. Nhưng chỉ cần một cơn gió nhẹ đi qua, mặt nước lập tức gợn sóng và những điều nằm sâu bên dưới cũng thay đổi theo. Con người cũng vậy, có những người ta quen biết nhiều năm nhưng chưa chắc đã hiểu hết họ. Có những người cười nói rất thân thiết, nhưng trong lòng lại giữ khoảng cách. Có những người luôn xuất hiện lúc ta thành công, nhưng khi ta thất bại, họ lặng lẽ rời đi mà không một lời từ biệt. Đau lòng nhất trong cuộc sống không phải là bị người xa lạ làm tổn thương. Điều khiến con người ta day dứt nhất chính là bị tổn thương bởi những người mình từng tin tưởng. Bởi chúng ta thường không đề phòng người thân quen. Chúng ta mở lòng, trao đi sự chân thành, đặt vào đó sự tin tưởng và kỳ vọng. Và rồi, khi sự thay đổi xảy ra, ta mới nhận ra rằng hóa ra có những điều mình tưởng là mãi mãi, lại chỉ tồn tại trong một giai đoạn nhất định của cuộc đời. Thực ra, lòng người thay đổi không phải lúc nào cũng vì họ xấu. Con người sống trong những hoàn cảnh khác nhau, suy nghĩ thay đổi, cảm xúc thay đổi, ưu tiên trong cuộc sống cũng thay đổi. Một người từng xem bạn là quan trọng nhất, có thể một ngày nào đó phải dành sự quan tâm cho gia đình, cho sự nghiệp hoặc cho những trách nhiệm khác. Một người từng rất nhiệt tình với bạn cũng có thể trở nên lạnh nhạt vì những áp lực mà bạn không hề biết. Điều đáng sợ của lòng người không phải là sự thay đổi, mà là chúng ta thường nghĩ rằng mọi thứ sẽ không bao giờ thay đổi. Chúng ta tin vào những lời hứa khi cảm xúc đang ở đỉnh cao. Chúng ta nghĩ rằng những người đang đối xử tốt với mình sẽ mãi mãi như vậy. Nhưng cuộc đời không vận hành theo cảm xúc của riêng một ai. Mọi thứ đều có thể đổi thay, kể cả những mối quan hệ mà ta từng nghĩ là bền chặt nhất. Có một sự thật mà càng trưởng thành, con người càng thấm thía. Khi bạn không có gì trong tay, bạn sẽ biết ai thật sự ở bên mình. Khi bạn gặp khó khăn, bạn sẽ biết ai thật lòng quan tâm. Và khi bạn vấp ngã, bạn sẽ nhìn rõ đâu là tình cảm chân thành, đâu chỉ là sự hiện diện nhất thời. Nghịch cảnh giống như một chiếc gương. Nó không làm thay đổi lòng người, mà chỉ giúp chúng ta nhìn rõ bản chất của họ. Những người thật sự yêu thương bạn có thể không giúp được tất cả mọi thứ, nhưng họ sẽ không quay lưng khi bạn cần một sự sẻ chia. Còn những người chỉ đến vì lợi ích, họ thường rời đi rất nhanh khi nhận ra bạn không còn mang lại điều gì cho họ. Vì vậy, đừng quá tự tin rằng mình đã hiểu hết một con người chỉ vì quen biết họ lâu năm. Cũng đừng quá thất vọng khi ai đó thay đổi. Lòng người vốn là thứ khó đoán nhất trên đời. Điều hôm nay là thật, chưa chắc ngày mai vẫn còn nguyên vẹn. Điều hôm nay khiến ta hạnh phúc, ngày mai có thể trở thành một bài học. Trưởng thành không phải là học cách nghi ngờ tất cả mọi người. Trưởng thành là hiểu rằng lòng người luôn có sự đổi thay. Vì thế, hãy sống chân thành nhưng đừng cả tin. Hãy yêu thương nhưng đừng phụ thuộc hoàn toàn vào bất kỳ ai. Hãy biết trân trọng những người ở lại, nhưng cũng đủ bình thản để chấp nhận những người chọn rời đi. Bởi sau cùng, điều khó đoán nhất trên đời không phải là mưa nắng của đất trời, cũng không phải những biến động của tương lai, mà chính là lòng người, thứ có thể ấm áp như ánh mặt trời, nhưng cũng có thể đổi thay nhanh hơn cả một cơn gió thoảng qua. Người ta thường nói rằng thời gian có thể chữa lành mọi vết thương, nhưng có lẽ món quà lớn nhất mà thời gian mang lại không phải là sự chữa lành, mà là khả năng giúp chúng ta nhìn rõ lòng người. Khi còn trẻ, chúng ta thường tin vào cảm xúc của hiện tại. Một lời quan tâm cũng khiến ta cảm động, một lời hứa cũng đủ để ta đặt trọn niềm tin, một hành động tử tế cũng khiến ta nghĩ rằng mình đã gặp được người chân thành. Chúng ta dễ tin, dễ yêu quý và cũng dễ xem một mối quan hệ là mãi mãi. Nhưng cuộc sống không được đo bằng những khoảnh khắc đẹp, mà được đo bằng sự bền bỉ của thời gian. Bởi có những người chỉ tốt với ta trong lúc vui vẻ. Họ cười nói cùng ta khi cuộc sống bình yên, xuất hiện khi ta thành công, nhiệt tình khi mọi thứ thuận lợi. Nhưng chỉ cần một biến cố xảy ra, chỉ cần ta trở nên yếu đuối, thất bại hoặc không còn mang lại giá trị nào đó cho họ, khoảng cách bắt đầu xuất hiện. Những cuộc gọi trở nên ít đi, những lời hỏi han dần thưa thớt, sự nhiệt tình ngày nào cũng không còn như trước. Chính vào những lúc ấy, chúng ta mới hiểu rằng có những người bước vào cuộc đời mình chỉ để đi cùng một đoạn đường ngắn. Thời gian giống như thủy triều.
Khi nước dâng, ta thấy rất nhiều con thuyền ở quanh mình. Nhưng khi nước rút, ta mới biết con thuyền nào vẫn còn ở lại. Cuộc đời cũng vậy. Khi ta có tiền bạc, địa vị, thành công và niềm vui, rất nhiều người muốn đến gần. Họ dành cho ta những lời tốt đẹp, những nụ cười và sự quan tâm. Nhưng khi mất đi những thứ ấy, ta mới nhận ra không phải tất cả những người từng ở bên đều thật lòng yêu thương mình. Nghịch cảnh không tạo ra sự giả dối của con người. Nó chỉ lặng lẽ bóc đi những lớp vỏ mà bình thường chúng ta không nhìn thấy. Có những người không giúp được ta điều gì lớn lao, nhưng vẫn âm thầm ở bên, lắng nghe ta than phiền, hỏi han một câu đơn giản, động viên một lời chân thành. Sự hiện diện ấy đôi khi còn quý hơn bất kỳ món quà vật chất nào. Bởi trong những ngày khó khăn nhất của cuộc đời, con người thường không cần quá nhiều thứ, mà chỉ cần biết rằng mình không hoàn toàn cô độc. Thời gian cũng giúp chúng ta hiểu rằng không phải lời hứa nào cũng đi cùng năm tháng. Có những lời nói được thốt ra trong cảm xúc chân thành của một thời điểm. Khi ấy, người ta thực sự muốn đối xử tốt với nhau, thực sự muốn đồng hành cùng nhau. Nhưng rồi hoàn cảnh thay đổi, suy nghĩ thay đổi, ưu tiên thay đổi và con người cũng thay đổi theo. Đó là lý do vì sao người trưởng thành không còn đánh giá một mối quan hệ qua những lời nói đẹp đẽ. Họ nhìn vào cách một người đối xử với mình trong thời gian dài. Bởi lời nói có thể khiến chúng ta cảm động trong vài phút, nhưng hành động lặp đi lặp lại qua nhiều năm mới nói lên bản chất của một con người. Thời gian giống như một bài kiểm tra âm thầm nhưng công bằng. Nó không cần hỏi ai đúng, ai sai. Nó chỉ lặng lẽ đặt con người vào những hoàn cảnh khác nhau và để mọi thứ tự bộc lộ. Người chân thành sẽ ở lại bằng sự quan tâm bền bỉ, ngay cả khi bạn không còn ở những ngày tháng rực rỡ nhất. Người đến vì lợi ích sẽ dần rời đi khi họ không còn tìm thấy điều mình cần. Người yêu thương bạn thật lòng có thể không hoàn hảo, có thể đôi lúc vô tình làm bạn buồn, nhưng họ không dễ dàng từ bỏ bạn chỉ vì những khó khăn trước mắt. Càng trưởng thành, chúng ta càng nhận ra rằng cuộc đời không cần quá nhiều mối quan hệ. Điều quý giá nhất không phải là có bao nhiêu người xuất hiện quanh mình, mà là sau những biến cố, sau những thăng trầm, vẫn còn những người sẵn sàng ở bên. Có những cuộc gặp gỡ chỉ kéo dài vài tháng nhưng để lại tình nghĩa cả đời. Ngược lại, có những mối quan hệ kéo dài nhiều năm nhưng cuối cùng chỉ là sự hiện diện hời hợt. Vì thế, độ dài của một mối quan hệ không phải điều quan trọng nhất. Điều quan trọng là qua năm tháng, người ta còn đối xử với nhau bằng sự chân thành hay không. Và rồi đến một ngày, khi nhìn lại chặng đường đã đi qua, chúng ta sẽ hiểu rằng mình không cần tiếc nuối vì những người đã rời đi. Bởi ai đến, ai ở, ai đi đều mang theo một bài học riêng. Có người dạy ta biết tin tưởng. Có người dạy ta biết cẩn trọng. Có người mang đến hạnh phúc. Và cũng có người để lại những vết thương khiến ta trưởng thành hơn. Nhờ thời gian, chúng ta học được cách yêu thương mà không phụ thuộc, chân thành nhưng không mù quáng, trân trọng nhưng không níu kéo. Chúng ta không còn cố giữ những người muốn rời đi, cũng không quá đau khổ trước những đổi thay của lòng người. Bởi sau tất cả, thời gian có thể lấy đi nhiều thứ, tuổi trẻ, những cảm xúc nồng nhiệt và cả những mối quan hệ từng rất thân thiết. Nhưng đổi lại, thời gian trao cho chúng ta một món quà vô giá, đó là khả năng nhìn rõ lòng người. Và khi đã nhìn rõ, ta sẽ hiểu rằng điều đáng quý nhất trong cuộc đời này không phải là có thật nhiều người bước vào cuộc sống của mình, mà là sau biết bao đổi thay của năm tháng, vẫn còn những người chọn ở lại bằng một tấm lòng chân thành. Cuộc đời giống như một chuyến tàu dài, có người lên rồi xuống ở một ga nào đó, có người chỉ đi cùng ta một đoạn ngắn, cũng có người lặng lẽ ở bên đến tận cuối hành trình. Chúng ta không thể giữ tất cả mọi người ở lại, cũng không thể bắt lòng người mãi như ngày đầu gặp gỡ. Điều duy nhất chúng ta có thể làm là sống chân thành, đối xử tử tế với những người xuất hiện trong cuộc đời mình và học cách chấp nhận rằng sự thay đổi là một phần tất yếu của cuộc sống. Đừng buồn khi ai đó rời đi, bởi thời gian chưa bao giờ lấy đi những người thật sự thuộc về bạn. Nó chỉ giúp bạn nhận ra ai là người chân thành và ai chỉ là người ghé ngang cuộc đời. Và khi đã hiểu được điều đó, bạn sẽ không còn quá đau lòng trước sự thay đổi của lòng người. Thay vào đó, bạn sẽ biết trân trọng những người vẫn còn ở lại, biết yêu thương đúng người, đúng cách và biết bình thản bước tiếp trên hành trình của mình. Bởi sau tất cả, thứ khó đoán nhất là lòng người, nhưng thứ đáng quý nhất cũng chính là lòng người chân thành. Nếu bạn đã từng trải qua sự thay đổi của một ai đó và rút ra cho mình một bài học, hãy để lại một dòng chia sẻ ở phần bình luận. Biết đâu, câu chuyện của bạn sẽ giúp ai đó đang tổn thương tìm thấy sự đồng cảm và mạnh mẽ hơn. Và nếu bạn yêu thích những câu chuyện về cuộc sống, những bài học giúp chúng ta trưởng thành và bình an hơn mỗi ngày, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Cảm ơn bạn đã dành thời gian lắng nghe. Chúc bạn luôn gặp được những tấm lòng chân thành và trở thành một người chân thành trong cuộc đời của người khác.